tao gọi chôn lại nè không à vô tao chôn lại nè tối màu giờ đây tao không nhận rồi chân được lơi sọt sọt xinh xinh không còn nên cô cho không pha xe đấy còn sao nhá bài nó vô nặng sao thật nóng thế chứ rồi đây rồi anh bạn quay một to đâu đi không? Ở đây, YouTube, tại YouTube. Ồ, mặt nhật. Ê, cha em ơi đấy, ơi. Đây là một chung cương nhé, vì đây là cái đang ngày bọn ở đấy chân bạn thôi thì nói là
đây sắp sắp dần dần